Bộ phim chỉ vì vài đồng đô la. Ở một nơi mà mạng sống chẳng đáng gì thì cái chết đôi khi lại có thể. Vì thế mà xuất hiện những kẻ sát nhân vì tiền. Kinh thánh. Cho xếp vé. Làm ơn cho xem vé. Cảm ơn, ngài cho xem vé. Đến Tukimkari, con xa không? Khoảng 3 phút nữa sẽ đi ngang đó, thưa ngài. Cảm ơn. Xin lỗi, tôi nghĩ ông nhầm rồi, thưa đức cha. Nghe ông nói ông định đến Tukuka. Tôi rành vùng ấy lắm, tôi buộc phải nói cho ông biết là ông đã lên nhầm tàu. Tôi nghĩ nơi gần nhất Tukukashi bằng cách xuống tàu Santa Fe và quay lại đường Amarillo. Ông sẽ có thể đến đúng lúc. Ông cũng biết tàu không dừng ở Tukumari. Tàu này sẽ dừng ở Tukumari.
Quý vị bình tĩnh. Sao lại dừng? Có chuyện gì sao? Có người đã giật chuông khẩn cấp. Ông này, hình như ông đã giật chuông khẩn cấp phải không? Tại sao ông dừng tàu lại hả? Nếu muốn xuống tàu, ông phải... Công ty dầu hỏa chúng tôi rất sẵn lòng cho bất cứ hành khách nào muốn xuống tàu, thưa ngài. Thì tôi đã xuống đây, cảm ơn. Đi thôi, chạy đi. Truy nã tên Callaway vì tội giết người, thưởng $1.000. Chính hắn đang đi ngang qua và thêm vào 2 số 0 đấy. Hắn chọn đứt bò và ra vẻ chẳng hài lòng tí nào. Hắn nói, tao đáng giá $1.000 thì bèo quá. Tao cao giá hơn thế nhiều chứ. Hắn nói vậy đấy, nói xong, hắn ghi thêm 2 con số 0 vào. Sau số 1.000. Đâu ai dám động đến tên sát thủ đó, đúng không? Ít ra, bây giờ đã có một người. Hắn đâu? Hắn đâu? Chẳng biết hôm nay hắn đi đâu. Giữ chặt. Nhưng anh bảo là giữ chặt vào mà. Tay của anh làm em bị đau đấy. Thì cứ làm như anh nói. Ngừng lại. Coi nào, anh làm rơi xà phòng của em rồi. Đợi đó anh sẽ lấy cho em. Bọn anh định giết em à? Ồ, nhìn kìa. Cái gì vậy? Thứ lỗi nhé, cô em.
Cho mày tiêu đời. Đây, $1.000. Ông có biết gì về Kananak? Đầu hồi tuần trước, người ta thấy hắn ở White Rose. Cảm ơn. Không biết ông có muốn nghe tin này không? Đã có người ghé hỏi tôi về chuyện đó. Ai? Trước đây tôi chưa hề thấy hắn. Hắn tên là Monco. Xin tí lượng. Baby Kavanaugh? Ông có biết Baby Kavanaugh không? Now tell me, you know where I can Thế find him? ông có biết hắn ở đâu không? Đằng kia, chỗ bàn đó. Hắn quay lưng về phía này. Thanks. Cảm ơn. Two cards. 2 lá. Didn't hear what the bet was. Mày chưa nói, nếu thua thì sao? Your life? Mày được sống.
Alive or dead, it's your Sống hay chết, choice. mày chọn đi. Let Red go. Thả thằng tóc hung ra. $2,000. 2.000 đô, nhiều lắm đấy. Takes me 3 years to Phải earn làm it. 3 năm mới được chừng Tell đó. me, isn't the Một sheriff cảnh sát supposed to trưởng be phải can đảm, courageous, trung thành loyal, and above all, và honest? trên hết chân thật chứ. Yeah, Ừ, that he is. đúng thế. I think you people need a new sheriff. Các người cần tìm cảnh sát trưởng mới. Joey. Poogie. Hasta luego, amigo. How are you, Nino? Mày khỏe Better không, when I see you. Nino? Gặp lại đại ca, em thấy khỏe hơn.
Đi nào, xuống đi. Open it. Mở cửa. Chuyện gì vậy? Ai vậy? Rodriguez, thưa ngài. You, Mày, come along. ra đây. I'm letting you leave, hero. Ta sẽ để cho mày sống, Everybody, you've seen what để mày takes kể cho place mọi người biết chuyện gì đã xảy ra. Thưởng 10.000 đô. El Indo, bắt sống hoặc giết chết. The lousy money. Số tiền thối tha đâu. You took money to put me behind Mày giật tiền bars. để tống tao vào tù. You should have killed me when you Lẽ could. ra mày nên tranh thủ Would khử be tao. better for you Như thế sẽ tốt hơn cho mày and for them. và cho vợ con mày. How old's the boy? Thằng bé mấy tuổi? How old is the boy? Tao hỏi thằng bé mấy tuổi? He's 18 months. Nó được 18 tháng tuổi. Just the time that I Thôi, was in jail. được thế đủ rồi. You used the reward that you Mày đã dùng súng số tiền thưởng đó nuôi gia đình, đúng không? and that's why I feel your Cho nên family's gia đình mày partly sống mine. được là nhờ tao. I'll take my part now. Bây giờ tao lấy lại phần của tao. Outside. Đem ra ngoài. They're both innocent. Vợ con tôi vô tội, xin hãy tha cho họ. Tôi mới có tội, ông biết mà. I know. Ta biết, I'm sure you chắc hate mày me thù just ta lắm. This time you'll have a chance to Đây shoot là me cơ hội behind cuối the cùng back. cho mày bắn tao, nhưng không phải sau lưng. Let go. Buông hắn ra. When you hear the music finish, begin. Khi dứt tiếng nhạc thì bắt đầu.
How do you think you can? Sức mày đến đâu chứ? Let's start. Bắt đầu đi. Now. Check those figures again. Kiểm tra lại số liệu đi. Vâng, thưa ngài. Good day, sir. Good afternoon. Xin chào ngài. Mortimer. Morton. Douglas Mortimer. Mortimer. Douglas Morton. Molus ở Virginia chứ. California. Vâng, California. Can I help in some way? Tôi có thể giúp gì cho ngài? I'm looking for a first class Tôi đang bank. tìm một băng hạng nhất đây. Vậy à? Yeah. The Phải. largest and most secure bank in Một the bảng lớn territory. nhất và an toàn nhất trong vùng. Ngài Morton, tôi bảo đảm với bạn có mọi thứ. Ngài muốn an toàn thế nào cũng có. Tôi không đòi hỏi nhiều, tôi chỉ muốn gửi một số tiền lớn. Suppose I'm a Ví bank. dụ, có một băng cướp. Bandit? Băng cướp à? Very dangerous bandit. Một băng with a cướp gang rất of nguy hiểm. killers. Một băng sát Now, what thủ. would be the most Vậy thì impossible nhà băng bank for nào me to sẽ rob? là khó cho tôi cướp nhất? In your case, the Trong one trường hợp bank I này, would suggest tôi is the xin Bank đề of nghị El Paso. nhà băng Not El even Indio Paso. would dare to attack that Thậm one. chí It's Indio. not a bank. Đó không phải là nhà It's a băng fortress mà là there. pháo đài đây. What time's the next train for El Paso? Khi nào có tàu đi El Paso? 11 giờ 30 tôi sẽ điện tín cho đồng nghiệp ở El Paso. Báo cho ông biết. Cảm ơn. Đại úy, xin chào ông. Ông cần tìm chuồng ngựa hay là phòng trọ gì không? Ông cần tắm không? Tên tôi là Fernando. Chuồng ngựa ở ngay đây. Đó là khách sạn của ông. Tại sao lại là khách sạn này mà không phải là chỗ khác? Chắc ông không thích khách sạn đó đâu. Ông phải thức hết nửa đêm để đập giá. Còn khách sạn này, phòng rẻ hơn nhiều. Và có bà chủ nữa, thưa ông. Có chồng rồi à? Vâng, nhưng bà ta không quan trọng chuyện đó.
Đó là nhà băng. Ngay khi có tiền, tôi sẽ gửi vào đó. Trước tiên, mày phải kiếm tiền đã. Tao sẽ thưởng cho mày 50 xu. Nếu mày báo có người lạ nào mới đến thị trấn El Paso này. Ở khách sạn đấy, thưa ông, có một người lạ mặt. Đi ra kìa. Ông ta trọ ở đâu? Trong khách sạn đó. Coi lại nữa thì báo cho tao biết nhé. Được thôi. Ông cần chi? Tôi muốn trọ căn phòng ngay phía bên. Xin lỗi, có người rồi. Tệ thật. Khách sạn đã đầy rồi. Tôi rất tiếc. Phòng mà ông muốn là phòng tốt nhất, nên lúc nào cũng có người. Ai? Coi sổ đi. Mary. Ngài Martin. Giờ thì trống rồi. Phòng có người rồi mà. Để tôi xem. Hắn là con thú hoang. Anh ta cao nhỉ? Cô bẩn thỉu lắm. Nhanh lên, tôi muốn thanh toán ngay. Thanh toán đi.